Xin kính chào quý vị. Ở trong cái loạt bài nói về mụn trứng cá thì ở cái phần 1 chúng tôi đã trình bày với quý vị về những cái loại thuốc điều trị mụn trứng cá dùng đường bôi ở ngoài da, tức là chúng ta bôi trực tiếp lên mụn trứng cá. Thì trong cái phần 2 này chúng tôi sẽ trình bày tiếp với quý vị những cái loại thuốc dùng đường uống, hay còn gọi là những cái loại thuốc dùng đường toàn thân. Thì theo như cái phác đồ điều trị mụn trứng cá được ban hành bởi Bộ Y tế năm 2021 thì các cái loại thuốc dùng đường uống để điều trị mụn trứng cá chủ yếu là các cái loại kháng sinh. Thì như quý vị đã biết là kháng sinh là một cái chất dùng để tiêu diệt các cái loại vi khuẩn, đã được phát minh rất lâu bởi một cái nhà vi khuẩn học là Fleming. Ông làm việc cho bệnh viện St. Mary ở London, và ông ta là một trong những cái nhà khoa học phát minh ra chất trụ sinh từ những năm 1928. Và cho đến ngày nay thì kháng sinh vẫn là một cái loại thuốc đầu tay để điều trị các cái bệnh nhiễm khuẩn. Và cụ thể ở đây là điều trị các cái loại nhiễm khuẩn gây ra các cái bệnh trứng cá. Thì cái mục tiêu của việc dùng kháng sinh đường uống toàn thân này là gì? Thì cái mục tiêu đầu tiên như tôi đã trình bày ở trên, là dùng kháng sinh để ức chế cái sự phát triển của vi khuẩn Robionibacterium acnes, là một cái loại vi khuẩn trực tiếp gây ra cái sự viêm nhiễm ở trên nang lông, gây ra mụn trứng cá. Và cái mục tiêu thứ hai là được áp dụng cho những cái trường hợp mà bệnh trứng cá từ trung bình cho tới nặng, hoặc là đối với những cái trường hợp đã thất bại với các cái biện pháp điều trị khác như là dùng thuốc bôi ở ngoài da. Cái ưu điểm của nó là nó có tác dụng tốt hơn, nhanh hơn là cái đường bôi. Nhưng mà nó cũng lại có rất là nhiều các cái tác dụng phụ khi mà chúng ta sử dụng thuốc kháng sinh, nhất là đối với những cái kháng sinh mà phải dùng cái thời gian dài. Và nó có một cái khuyết điểm nữa là chúng ta dùng đường uống toàn thân nhưng mà vẫn phải kết hợp với lại các cái thuốc bôi ở ngoài da. Thì đó là các cái mục tiêu của việc dùng kháng sinh để điều trị mụn trứng cá. Và đi vào cụ thể thì chúng ta có các cái loại kháng sinh sau đây để điều trị trứng cá. Thì đầu tiên phải nhắc tới đó là cái nhóm tetracycline. Thì cái tên tetracycline quý vị đã biết rồi, chứ chắc là quý vị nghe rất là quen rồi. Ở Việt Nam thì chúng ta quá quen với cái tên thuốc này. Và ở Mỹ thì các cái hiệp hội da liễu Hoa Kỳ cho tới ngày nay người ta vẫn còn xem tetracycline là một cái loại thuốc rất là nhạy với lại vi khuẩn Robionibacterium acnes. Chính vì vậy mà trong phác đồ điều trị của Hiệp hội da liễu Hoa Kỳ, người ta vẫn đưa tetracycline vào cái phác đồ và làm một cái thuốc đầu tay để điều trị. Thì đối với cái nhóm tetracycline này, nó có thường là ở Việt Nam mình cũng như trên thế giới, nó có hai cái biệt dược, đó là cái doxycycline. Thì đối với cái doxycycline, cái liều người ta đóng gói là 100mg. Thì cái liều dùng của nó là thường là trong 1 tháng đầu chúng ta dùng 100mg trên một ngày, liên tục trong 30 ngày. Sau đó chúng ta sẽ giảm liều xuống còn 50mg trên một ngày. Và cái thời gian điều trị nó phải kéo dài tới 2 tới 3 tháng. Cái biệt dược thứ hai của nhóm tetracycline đó là minocycline. Minocycline này cũng là hàm lượng 100mg, và người ta cũng đưa ra một cái khuyến cáo là phải dùng từ 2 đến 3 tháng cho một phác đồ điều trị. Cái nhóm tetracycline này thì quý vị biết rằng đối với lại cái vi khuẩn Robionibacterium acnes này thì nó vẫn còn rất là nhạy. Tuy nhiên là nó lại mang lại nhiều cái tác dụng phụ không mong muốn. Điển hình ở đây là nó làm cho chúng ta rất là dễ, cái da của chúng ta rất dễ nhạy cảm với ánh sáng mặt trời. Chính vì vậy mà khi mà dùng nó thì chúng ta phải cử không được ra ánh nắng mặt trời, hoặc là khi ra thì chúng ta phải dùng các cái biện pháp để che chắn, tránh cái tia sáng nó chiếu vào da, nó làm cho da của chúng ta có thể bị xám nắng lại, nó gọi là cái hiện tượng sunburn. Một cái tác dụng thứ hai nữa là không mong muốn, đó là nó làm cho cái men răng của các em bé dưới 8 tuổi nó đổi cái màu vàng, cái men răng nó biến đổi thành cái màu vàng. Chính vì vậy mà người ta khuyến cáo là không được dùng tetracycline cho phụ nữ mang thai, hoặc là cho những em bé bú mẹ
rồi những cái em bé dưới 8 tuổi cũng không được dùng, bởi vì nó ảnh hưởng tới cái cấu trúc của cái men răng. Cái nhóm kháng sinh thứ hai đó là cái nhóm erythromycin. Thì như quý vị đã biết đó, erythromycin là một cái loại kháng sinh cũng rất là quen thuộc ở trên thị trường Việt Nam. Tuy nhiên thì cái erythromycin này hiện nay nó đã kháng với lại rất là nhiều loại vi khuẩn, và đặc biệt là Propionibacterium magnis này nó cũng đã kháng rất là mạnh mẽ với erythromycin. Cho nên ở đây chúng ta chỉ nêu cái tên để cho chúng ta biết rằng trước đây nó cũng đã được dùng để điều trị cái mụn trứng cá. Tuy nhiên ngày nay thì ở Mỹ người ta cũng không còn dùng cái erythromycin này để điều trị mụn trứng cá nữa. Ở trên màn hình của quý vị đó, quý vị thấy rằng có một cái hộp thuốc doxycycline liều 100mg. Đây là một cái biệt dược của nhóm tetracycline, và chúng ta có thể tham khảo cái loại thuốc này. Khi mà chúng ta cần thì chúng ta có một cái nhìn nó đã hiểu biết về cái thuốc này rồi, để chúng ta tham khảo vào cái phác đồ điều trị mà khi mà chúng ta điều trị cái mụn trứng cá. Trên màn hình quý vị là một cái biệt dược thứ hai của nhóm tetracycline, đó là cái miclocycline, cũng liều 100mg, và người ta khuyên dùng là từ 2 đến 3 tháng. Cái nhóm thuốc thứ ba để điều trị mụn trứng cá đó là cái isotretinoin. Cái isotretinoin này ở Việt Nam mình thì hiện nay nó có một cái biệt dược là Agnotin. Chắc quý vị là điều trị mụn trứng cá thì quý vị cũng được rất là nhiều bác sĩ ở Việt Nam mình sử dụng cái isotretinoin này như là một cái thuốc đầu tay. Tuy nhiên là ở Mỹ thì người ta lại không có dùng cái isotretinoin này làm một cái biện pháp đầu tay, mà chỉ khi nào mà người ta sử dụng các cái loại thuốc khác, các cái phương pháp khác không hiệu quả thì cái isotretinoin này mới là một cái biện pháp cuối cùng để người ta áp dụng điều trị cho những cái bệnh nhân khi đã thất bại với các cái phương pháp khác. Thì như quý vị biết đó, là cái isotretinoin này thực chất của nó là một cái dẫn xuất của vitamin A, và nó cũng giống như là các cái retinoin khác, nhưng mà nó có một cái đặc biệt là cái isotretinoin này thì nó không cần biến đổi qua gan, mà nó là ở một cái dạng hoạt tính, nó có sẵn cái hoạt tính rồi, tác động trực tiếp lên cái vi khuẩn Propionibacterium này, cho nên là nó thường là mang lại cái hiệu quả tức thì và rất là mạnh mẽ. Và cũng chính vì vậy mà CDC Hoa Kỳ người ta xếp cái isotretinoin này vào một cái danh mục là những loại thuốc cần phải có toa của bác sĩ thì mới mua được. Nhưng mà ở Việt Nam hiện nay thì tôi thấy là quý vị có thể mua được ở bất kỳ nhà thuốc nào. Cái sự quản lý của Việt Nam mình nó chưa có đồng bộ với thế giới. Chính vì vậy mà đó cũng là một cái thiệt thòi cho người bệnh, bởi vì nếu mà chúng ta dùng không có đúng cái chỉ định thì cái hậu quả của nó sẽ rất là khôn lường đối với lại cái người dùng, nhất là dùng cái thời gian dài. Thì chút xíu nữa đây chúng ta sẽ tìm hiểu coi là tại sao mà nó lại cần phải có sự kê toa của bác sĩ. Và ở Mỹ thì quý vị biết rằng tất cả những cái thuốc mà khi mà được kê toa thì phải có những cái bác sĩ chuyên nghiệp người ta kê toa thì nhà thuốc mới dám bán, chứ không như ở Việt Nam mình quý vị có thể mua bất cứ thứ gì cũng có. Thì cái tác dụng của isotretinoin này là nó làm cho cái sự tăng tiết của chất bã nó giảm xuống, cũng như là kích thước của tuyến bã nó cũng được nhỏ lại, và chính vì vậy mà nó làm cho giảm được cái mức độ mụn, cũng như là nó giảm được cái tình trạng sẹo khi mà cái mụn trứng cá nó để lại ở trên da của chúng ta. Cái liều dùng của isotretinoin này thì thường là cái liều rất cao quý vị, nó từ 0,5 cho đến 1mg trên 1 kg cơ thể, và nó phải kéo dài từ 3 đến 4 tháng. Rồi sau đó cái mức độ mụn mà nó đã giảm xuống rồi đó thì người ta sẽ giảm liều xuống. Nó giảm liều trung bình khoảng từ 0,1 đến 0,3mg trên 1 kg cơ thể trong một ngày, và cái thời gian duy trì kéo dài cũng phải 2 đến 3 tháng. Và như tôi nói hồi nãy đó là tại sao mà cái isotretinoin này lại phải cần có sự
kê toa của bác sĩ thì chúng ta mới có thể mua được, bởi vì cái tác dụng phụ của nó rất là nguy hiểm. Nếu không có sự kiểm soát theo dõi của bác sĩ thì nó sẽ để lại cho chúng ta cái hậu quả rất là nặng nề. Điển hình ở đây nhất đó là cái tình trạng khô da quý vị. Khi mà mình dùng cái Acnotin một thời gian thì da nó sẽ khô, nó mất nước, nó làm cho da bong chóc, lở, thậm chí là nó nứt môi ra, và có những trường hợp đến với tôi là nứt ra là cái môi chảy máu luôn, rất là đau đớn. Rồi có các cái tình trạng khác như là đau các cái cơ khớp, rồi viêm kết mạc mắt, hoặc là nó bị cái tình trạng nhiễm khuẩn ở trên da. Rồi đối với cái gan thì nó làm cho cái men gan tăng rất cao. Đã có những trường hợp mà không tiếp tục dùng được và phải ngưng cái phác đồ điều trị cái acetylcholine này. Một cái tác dụng phụ không mong muốn nữa đó, nó rất là dễ cháy nắng quý vị, và nó để lại cho những cái mảng giống như là chúng ta bị nám vậy, rất là nặng nề ở trên da. Và một cái tác dụng phụ nữa đó là đối với những phụ nữ đang dùng mà mang thai đó, thì cái tỷ lệ quái thai ở những cái người đang dùng acetylcholine này rất là cao. Và chính vì vậy mà người ta khuyên rằng chỉ có được mang thai sau khi đã ngưng thuốc điều trị ít nhất là 1 tháng thì mới được cho phép chúng ta, cái người mà sử dụng cái acetylcholine này được mang thai. Bởi vì nó có thể là gây ra những cái tổn thương rất là trầm trọng ở trên thai nhi, đặc biệt là đối với những cái người mà mang thai 3 tháng đầu. Cho nên là người ta cấm chỉ định dùng cho phụ nữ, kể cả những cái người phụ nữ đang cho con bú và những cái trẻ em dưới 16 tuổi. Ngoài những cái tác dụng phụ đó, nó còn có một cái tác dụng lên tâm thần của chúng ta, là có những trường hợp nó gây cái biểu hiện trầm cảm, nhất là ở các cái em mà vị thành niên. Trong cái lứa tuổi đó nó rất là dễ có những cái sự xáo trộn về tâm sinh lý. Và dưới cái tác dụng phụ của Acnotin này thì đã có những trường hợp mà trầm cảm và có những cái ý định tự tử. Quý vị thấy rằng cái mặt lợi của cái Acnotin này xong theo đó nó cũng có những cái tác dụng phụ rất là nặng nề. Chính vì vậy mà chúng ta chỉ được dùng dưới sự giám sát của bác sĩ, và người ta sẽ theo dõi suốt cái quá trình mà quý vị sử dụng thuốc để người ta có những cái can thiệp kịp thời khi mà nó xảy ra những cái tác dụng phụ không mong muốn đó. Thì ở trên màn hình quý vị đó là một cái vị thuốc Acnotin. Quý vị thấy là nó đóng cái hàm lượng là 20 mg. Đây là một cái loại thuốc đối với ở Mỹ thì người ta dùng vào trong những cái trường hợp đã thất bại với các cái phương pháp khác. Nhưng mà hiện nay ở Việt Nam thì tôi thấy đa số là một số cái trường hợp mà họ đến với tôi, họ nói rằng khi mà đến với bác sĩ điều trị mụn trứng cá thì lần đầu tiên, dù mà không biết là cái trường hợp mụn đó nó có đủ tiêu chuẩn để mình sử dụng Acnotin hay chưa, thì bác sĩ cũng vẫn kê toa Acnotin. Thì đó là một cái thiệt thòi cho người bệnh khi mà chúng ta dùng quá sớm hoặc là dùng không đúng cái chỉ định, thì nó gây ra những cái hậu quả rất là nặng nề đối với người bệnh. Trên màn hình quý vị là cũng là một cái biệt dược của acetylcholine đóng liều lượng là 10 mg. Đó là những cái loại thuốc kháng sinh cũng như là cái dẫn xuất của vitamin A dùng vào điều trị mụn trứng cá. Và cái nhóm thuốc thứ tư nữa đó là dùng cái liệu pháp hormone để điều trị mụn trứng cá. Khi mà những cái biện pháp khác trên tôi đã nói nó thất bại thì người ta hướng tới một cái chất thuốc khác, đó là dùng các cái nội tiết tố để điều trị kiểm soát cái nội tiết tố ở trong cơ thể, đặc biệt là đối với những cái em bé gái mà đang trong cái tuổi dậy thì. Thì sau khi mà người ta thấy rằng các cái loại thuốc mà điều trị dùng để các cái loại thuốc kháng sinh điều trị ở trên đã thất bại, thì người ta sẽ đưa cái biện pháp điều trị hormone này vào để kiểm soát. Và cái thuốc hay sử dụng nhất ở đây là cái loại thuốc tránh thai. Thì như quý vị đã biết là thuốc tránh thai ở trên thị trường thế giới hiện nay nó có hai cái dạng. Cái dạng thứ nhất là cái dạng đơn chất thì nó chỉ có progestin thôi. Và cái loại thứ hai thì nó phối hợp giữa progestin và estrogen.
Thì riêng đối với lại cái progestin á, thì nó là một cái loại mà nó có tác dụng là nó cường androgen. Thì quý vị biết rồi, cái androgen thì nó lại làm cho kích thích tăng sinh mụn. Mà nếu mà mình dùng cái loại progestin đơn chất không á, thì nó lại càng làm cho mụn tăng nhiều hơn nữa khi mà mình chưa dùng. Cho nên chúng ta không thể dùng cái loại thuốc ngừa thai mà đơn chất được nha quý vị. Phải có cái loại thuốc dùng phối hợp giữa progestin và estrogen. Thì tại vì cái estrogen ấy là một cái chất đối kháng lại với androgen, cho nên là nó mới kiểm soát được cái sự tăng sinh của mụn. Cho nên là quý vị phải thận trọng, chúng ta phải dùng cái thuốc cho nó đúng. Nếu mà chúng ta chỉ có nghe nói là thuốc ngừa thai để điều trị được, kiểm soát cái mụn trứng cá thì chúng ta phải cẩn thận, bởi vì nó chỉ có cái loại phối hợp thì nó mới có cái tác dụng là kiểm soát được mụn trứng cá thôi nha quý vị. Ngoài ra thì khi mà người ta dùng cái hormone mà ở đây là cái thuốc tránh thai đó để điều trị mụn trứng cá đó, thì người ta vẫn phải dùng các cái loại retinoid để mà sử dụng cái dạng bôi ở trên da để phối hợp với nhau, rồi dùng thêm kháng sinh để nó tăng cái hiệu quả điều trị cũng như là giảm bớt cái sự kháng thuốc của vi khuẩn đối với cái thuốc chúng ta dùng ở bên ngoài. Và cái thuốc ngừa thai này thì người ta khuyên là chúng ta chỉ nên dành cho những cái người đã thất bại với các cái phương pháp điều trị khác. Thứ hai nữa là đối với những phụ nữ đang mong muốn dùng một cái biện pháp tránh thai thì chúng ta có thể giới thiệu họ cái phương pháp vừa là uống thuốc tránh thai với cái mục đích tránh thai và với cái mục đích kèm theo đó là điều trị mụn trứng cá. Bởi vì nếu mà chúng ta khi mà đưa cái phác đồ này vào thì chúng ta cần trao đổi với người bệnh. Bởi vì nếu mà chúng ta không trao đổi cẩn thận, không được sự đồng ý của người bệnh dùng thuốc tránh thai để điều trị mụn, mà người ta đem một cái bọc thuốc về, người ta mở ra, người ta thấy có những cái viên thuốc tránh thai này, thì đã có rất nhiều trường hợp người ta sẽ cự lại với lại bác sĩ là tại sao tôi điều trị mụn trứng cá mà lại cho tôi viên thuốc ngừa thai. Cho nên là chúng ta phải hết sức cẩn thận trước khi dùng cái liệu pháp hormone này để điều trị mụn trứng cá cho người bệnh. Thì chúng ta phải có sự thảo luận và được sự đồng ý của người bệnh thì chúng ta mới sử dụng thuốc ngừa thai vào để áp dụng cho cái vấn đề điều trị mụn nha quý vị. Ở trên màn hình quý vị là một cái vị mạc Velong, là một cái loại thuốc tránh thai mà ở trên thị trường Việt Nam mình rất là phổ biến nha quý vị. Đây là một cái loại mạc Velong, nó được phối hợp giữa hai loại thuốc progestin và estrogen. Thì khi mà mình dùng cái mạc Velong này, nó sẽ kiểm soát được cái sự tăng tiết chất bã, nó làm giảm được cái sự chương nở của cái nang lông, làm giảm được cái sự viêm nhiễm, qua đó nó giảm được cái tình trạng nặng nề của mụn trứng cá. Cái nhóm thuốc thứ 5 nữa là người ta còn dùng một cái nhóm thuốc gọi là cái nhóm lợi tiểu spironolactone. Thì như quý vị biết là tại sao lại dùng thuốc lợi tiểu để điều trị mụn trứng cá, thì người ta sẽ dùng một cái trên cái nguyên lý rằng cái spironolactone này đó, nó có tác dụng lợi tiểu thông qua cái cơ chế đối kháng androgen. Chính vì nó đối kháng androgen cho nên là nó làm giảm tiết được các cái chất bã nhờn ở trên da, ở trên nang lông. Vì vậy mà có một số trường hợp mà cái tình trạng bệnh nó nặng nề thì người ta phối hợp thêm cái spironolactone này, lợi dụng cái cơ chế đối kháng androgen của nó để người ta phối hợp làm cho cái tình trạng điều trị mụn trứng cá nó được tốt hơn. Thì như quý vị đã vừa nghe tôi trình bày những cái loại thuốc dùng đường toàn thân, chủ yếu là những loại kháng sinh, các cái hormone điều trị kiểm soát cái nội tiết tố ở trong cơ thể của chúng ta, và các cái biện pháp khác để chúng ta kiểm soát cái mụn trứng cá. Thì hy vọng rằng những cái kiến thức mà quý vị vừa nghe chúng tôi trình bày sẽ mang lại cho quý vị những cái hiểu biết khái quát cơ bản nhất để giúp cho quý vị đưa ra những cái quyết định đúng đắn khi mà chúng ta phải sử dụng thuốc để điều trị mụn trứng cá. Tuy nhiên là mỗi cơ thể của chúng ta đều có sự khác biệt. Cũng cùng là một cái loại mụn trứng cá đó, cùng một loại thuốc đó, nhưng mà cơ thể của mỗi người nó sẽ có những cái sự đáp ứng khác nhau. Chính vì vậy mà chúng tôi khuyên rằng khi mà điều trị mụn trứng cá thì quý vị nên tìm một bác sĩ chuyên nghiệp để họ sẽ giúp quý vị
chọn lọc đưa ra một cái phác đồ đúng đắn nhất, hiệu quả nhất để cho giúp quý vị điều trị mụn trứng cá được hiệu quả nhất. Đó là những cái phần trình bày chính của cái phần điều trị các cái loại thuốc uống đường dùng toàn thân ngày hôm nay. Cuối cùng xin kính chúc quý vị sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt trong cuộc sống. Hy vọng rằng quý vị sẽ tiếp tục theo dõi những cái video tiếp theo. Chúng tôi sẽ nói về các cái phương pháp điều trị bổ sung, như là các cái kỹ thuật lăn kim chẳng hạn, hay là dùng các cái tia laser để chúng ta hỗ trợ trong vấn đề điều trị mụn trứng cá. Hy vọng quý vị quan tâm và tiếp tục ủng hộ chúng tôi. Xin kính chào quý vị.